Đổi cả thiên thu tiếng mẹ cười, tác giả Trần Trung Đạo. Nhất triết phôn lên bỗng lặng người, tín ai như tín lá thu rơi. 10 năm mẹ nhị 10 năm lẻ, chỉ biết âm thầm thương nhớ thôi. Bụi ấy con đi chẳng hẹn thề, ngựa rừng xưa lạc dấu sơn khê. 10 năm tóc mẹ màu tan trắng, trắng cả lòng con lúc nghỉ về. Mẹ vẫn ngồi đan một nỗi buồn, bên đời gió tạt với mưa tuôn. Con đi góp lá nghìn phương lại, đốt lửa cho đời tan khỏi sương. Tiếng mẹ nghe như tiếng nghẹn ngào, tiếng người hay chỉ tiếng chim bao. Mẹ xa xôi quá làm sao vời, biết đến bao giờ trông thấy nhau. Đừng khóc mẹ ơi, hãy ráng chờ, ngậm ngùi con sẽ dấu trong thơ. Đau thương con viết vào trong lá, hơi ấm con tìm trong giấc mơ. Nhất triết phôn lên bỗng lặng người, giọng buồn hơn cả tiếng mưa rơi. Vì mà tôi đổi thời gian được, đổi cả thiên thu tiếng mẹ cười. Đổi cả thiên thu tiếng mẹ cười. Bài viết của Vũ Đình Lâm. Một lần, lâu lắm rồi, cũng đúng vào dịp đại chúng đang tất bật làm lễ Vu Lan, tôi tình cờ đọc được cảm nghĩ của sư Giác Nguyên với bài thơ về mẹ của nhà thơ Trần Trung Đạo. Thơ hay về mẹ thật ra có không ít, nhưng để mà thấm thía bàng hoàng thì đến giờ, với tôi, có lẽ khó bài thơ nào qua được bài Đổi cả thiên thu tiếng mẹ cười của nhà thơ Trần Trung Đạo. Những phần thơ của mùa Vu Lan năm ấy vẫn tạo ra cảm giác thật bồi hồi mỗi khi hiện lên trong tâm trí của tôi. Nhất chiếc phun lên bỗng lặng người, tiếng ai như tiếng lá thu rơi. 10 năm mẹ nhị 10 năm lẻ, chỉ biết âm thầm thương nhớ thôi. Bụi ấy con đi chẳng hẹn thề, ngựa rừng xưa lạc dấu sơn khê. 10 năm tóc mẹ màu tan trắng, trắng cả lòng con lúc nghĩ về. Dầu vì kế sinh nhai mà phải rời xa mẹ, thì người con ở xa chỉ còn có mỗi cái phone để gọi về, mà biết mình vẫn còn có mẹ kề bên. Có người còn thảm hơn khi không còn mẹ ở đầu dây kia nữa để được gọi khi nhói lòng nhớ mẹ vì mẹ đã đi xa rồi. Thậm chí, khi mẹ vẫn còn đang tại thế thì con vẫn mãi miết sinh nhai, chẳng mấy khi nhớ để gọi về nghe tiếng mẹ như tiếng ầu ơ của thuở nào. Đến khi lòng quay quắt vì nhớ mẹ thì chẳng còn mẹ để gọi nữa. Đọc mấy câu của Trần Trung Đạo mà thấy buồn nẫu cả ruột. Ngựa rừng xưa lạc dấu sơn khê. Vâng, con cái bao giờ cũng mãi miết rong chơi, đứa nào cũng lạc dấu, mất lối, chả mấy khi biết tìm về bến mẹ. Tóc mẹ thì cứ bạc, con thì cứ đi. Đi cho đến một ngày chính mình cũng tóc trắng phù vân. Cảm ơn tác giả đã có mấy vần thơ đẹp mà thấm thía vô cùng. Mẹ vẫn ngồi đan một nỗi buồn, bên đời gió tạt với mưa tuôn. Con đi góp lá nghìn phương lại, đốt lửa cho đời tan khỏi sương. Đọc mấy câu đó, tôi lại mường tượng thấy hình ảnh mẹ già đang ngồi bên bậu cửa, ngó mông lung ra đường mỗi chiều tà đông lạnh lẽo, hay lủi thủi vào ra bên khung cửa giữa đêm khuya với cặp mắt kèm nhèm không thấy được gì trong bóng tối nhân gian.
mấy đứa con, tản mát, tha phương, có chăng chỉ làm cho mẹ thêm buồn mỗi khi gọi về lúc bất chợt nhớ mẹ. Chúng đã lớn khôn và lìa xa vòng tay yêu thương gầy guộc của mẹ mất rồi, cũng như sự sống ngày dần rời xa mẹ vậy. Nhấc chiếc phone lên bỗng lặng người, giọng buồn hơn cả tiếng mưa rơi. Ví mà con đổi thời gian được, đổi cả thiên thu tiếng mẹ cười. Mỗi ngày qua đi, với ai mãi miết mưu sinh thì không nhận ra được. Chứ chỉ cần ta ngồi tĩnh tâm lại, hướng tâm về bến mẹ, thì sẽ thấy nao lòng, thấy bùi hồi, đỏ hoe cả mắt. Vì thời gian trôi đi, nghĩa là quãng đời có mẹ lại ngắn thêm một chút. Quỹ thời gian của mẹ cạn đi, mỗi ngày. Mẹ như lá vàng, như chuối chín cây. Chiều nay còn mẹ già ngồi đây quạt cho con ngủ. Biết đâu, ngày mai con sẽ thành mồ côi. Chuyện về mẹ, những phút giây khắc khoải nhớ mẹ, những phút nao lòng khi nắm lấy bàn tay nhăn nheo gầy cuộc của mẹ. Những chuyện đó, kể ra trong thời buổi hai tách thế này, có khi thành chuyện gây cười cho nhiều người, có khi nhận được nhiều comment chê bai là cổ hủ, mềm yếu, bị lụy, tiểu thuyết rẻ tiền. Nhưng với tôi, mỗi lần nhớ đến mẹ, mỗi lần đọc những vần thơ về mẹ mà Trần Trung Đạo viết, thì cảm xúc ấy vẫn mới, nguyên vẹn và tràn đầy xúc cảm như được nghe, được đọc, được xốn sang và đẫm nước mắt nhớ mẹ như lần đầu tiên đó. Ai đó, nếu đọc được những cảm xúc này, nếu đang có mẹ ngóng trông nơi nào, thì gắng hướng về mẹ, dâng mẹ dù chỉ là một nụ cười, một chút ấm lòng khi nhận được phone của con, khi thấy con xà vào lòng mẹ như thuở thiếu thời. Thoáng vậy mà đã xế hoàng hôn rồi, chẳng biết giờ này mẹ đang ngồi ăn trầu hay lủi thủi một mình nhớ con nhớ cháu đến hắt hiu nữa đây. Xin được dừng dòng cảm xúc lại để được nhấc phone lên gọi về cho mẹ già yêu quý của con, để được nói với mẹ rằng mẹ là điều tuyệt vời nhất trên đời này của con. Bài thơ Mẹ là tất cả, tác giả Lăng Kim Thâm. Mẹ là cơn gió mùa thu, cho con mắt mẹ lời ru năm nào. Mẹ là đêm sáng trăng sao, soi đường chỉ lối, con vào bến mơ. Mẹ luôn mong mỏi đợi chờ, cho con thành tựu được nhờ tẩm thân. Mẹ thường âu yếm ân cần, bảo ban chỉ dạy những lần con sai. Mẹ là tia nắng ban mai, sưởi con ấm lại đêm dài giả băng. Lòng con vui sướng nào bằng, mẹ luôn bên cạnh nhọc nhằn trôi đi. Mẹ ơi, con chẳng ước gì, chỉ mong có mẹ chuyện gì cũng qua. Vui nào bằng có mẹ cha, tình thâm máu mủ ruột rà yêu thương. Cho con dòng sữa ngọt đường, mẹ là ánh sáng vầng dương diệu kỳ. Xua đêm tăm tối qua đi, mang mùa xuân đến thầm thì bên con. Đổi cả thiên thu tiếng mẹ cười, tác giả Trần Trung Đạo. Nhất chiếc phone lên bỗng lặng người, tiếng ai như tiếng lá thu rơi. 10 năm mẹ nhị 10 năm lẻ, chỉ biết âm thầm thương nhớ thôi. Buổi ấy con đi chẳng hẹn thề, ngựa rừng xưa lạc dấu sơn khê. 10 năm tóc mẹ màu tan trắng, trắng cả lòng con lúc nghĩ về. Mẹ vẫn ngồi đan một nỗi buồn, bên đời gió tạt với mưa tuôn. Con đi góp lá nghìn phương lại, đốt lửa cho đời tan khỏi sương. Tiếng mẹ nghe như tiếng nghẹn ngào,
tiếng người hay chỉ tiếng chim bao. Mẹ xa xôi quá làm sao vậy, biết đến bao giờ trông thấy nhau. Đừng khóc mẹ ơi hay ráng chờ, ngậm ngùi con sẽ giấu trong thơ. Đau thương con viết vào trong lá, hơi ấm con tìm trong giấc mơ. Nhấc chiếc phone lên bỗng lặng người, giọng buồn hơn cả tiếng mưa rơi. Vì mà tôi đổi thời gian được, đổi cả thiên thu tiếng mẹ cười. Bài thơ Mẹ tôi, tác giả Nguyễn Mỹ Hạnh. Mẹ ngồi đếm tiếng thời gian, khúc kha khúc khích bên giàn mồng tơi. Ngỡ rằng con đã về rồi, nụ cười mõm mém trên môi mẹ mừng. Đắng cay ngang trái đã từng, đớn đau dấu lệ trọn thương con mình. Tạo tầng từ chớm bình minh, lưng còng mẹ gánh im thinh khuya trời. Mồ hôi mẹ, tiếng con cười, nước mắt mẹ đổi cuộc đời an yên. Mẹ dành trăm nỗi muộn phiền, cho con tung cánh mọi miền trời xanh. Mẹ ngồi dệt nắng bên mành, con về mẹ tặng an lành bé thơ. Sáng trong trưa đợi tối chờ, bước chân quen thuộc con khờ phải không. À ơi mẹ ngóng mẹ trông, à ơi khúc hát tấm lòng mẹ tôi. Mẹ ngồi đếm tiếng thời gian, khúc kha khúc khích bến giang mộng tơi. Ngỡ rằng con đã về rồi, nụ cười mõm mém trên môi mẹ mừng. Bài thơ Mẹ là tất cả, tác giả Lăng Kim Thanh. Mẹ là cơn gió mùa thu, cho con mắt mẹ lời ru năm nào. Mẹ là đêm sáng trăng sao, soi đường chỉ lối con vào bến mơ. Mẹ luôn mong mỏi đợi chờ, cho con thành tựu được nhờ tấm thân. Mẹ thường âu yếm ân cần, bảo ban chỉ dạy những lần con sai. Mẹ là tia nắng ban mai, sưởi con ấm lại đêm dài giá băng. Lòng con vui sướng nào bằng, mẹ luôn bên cạnh nhọc nhằn trôi đi. Mẹ ơi, con chẳng ước gì, chỉ mong có mẹ chuyện gì cũng qua. Vui nào bằng có mẹ cha, tình thâm máu mủ ruột rà yêu thương. Cho con dòng sữa ngọt đường, mẹ là ánh sáng vầng dương diệu kỳ. Xua đêm tăm tối qua đi, mang mùa xuân đến thầm thì bên con. Ai còn mẹ, xin chớ làm mẹ khóc. Đừng để buồn lên mắt mẹ nghe không. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Chúc các bạn mùa lễ Vu Lan ấm áp bên cha mẹ và người thân gia đình. Đừng quên nhấn nút yêu thích, chia sẻ và đăng ký để giúp kênh phát triển nhé. Xin hẹn gặp lại!